Bài thơ Thơ Xuân của tác giả Thu Hằng. Mưa xuân lất phất như bầy trẻ con, nối nhau chạy đuổi, lon ta lon ton. Nụ hoa trúng chím như ổ chim non, đợi sau cùng nở khi mùa đông qua. Cây bàng trước cửa múa xòe búp xanh, rặng tre cuối ngõ vặn mình hát ru. Thoảng thơm rơm mới, hương bay giặt dìu, ríu ran trẻ nhỏ dắt mùa xuân sang.